Ồ, cái cây này bông màu trắng. Ủa cái phân này nó vậy luôn hả anh? Em thấy nó giống tro quá ha. Mấy cái tro mà mình than củi á. Ủa cái này đẹp mà. Có cái cây này đẹp. Ủa cái này anh cho phân tan chậm hai loại ha anh, màu trắng với màu vàng ha. Ồ kỳ quá trời. Có cái nào đẹp không? Ủa, mấy cái lá này đẹp mà. Ồ, mấy cái cây này tốt quá xanh. Mấy cái này tím quá trời tím. Cái này nù, hơi bị nù á. Cây này đẹp quá trời.